giọng cổ nghe bền đồng nhịp sống vô lòng anh. Trăng sáng trăng thanh trời xanh sẽ lại thêm xanh, đã yêu nhau tình sẽ không thêm tình, son sắc vẹn vẹn từng bên nước dòng sông, chẳng giới dung trồng cho ruộng đồng tươi mát ngát. Nghệ sĩ Trọng Phúc, ca sĩ Thạch Thảo và nhóm múa Vân Trăng cùng biểu diễn. Và thưa quý vị, với tiết mục này thì chương trình Vân Trăng Cổ Nhạc lần thứ 116 xin được khép lại. Xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình.